Chào bạn, có mấy hội viên hy vọng mình nói về Phật giáo. Thật ra vào năm ngoái mình đã đưa ra 3 video đặc biệt nói về tôn giáo rồi và chúng cũng đã công chiếu rồi, cho nên khi mình nhìn thấy vẫn có hội viên thắc mắc về Phật giáo. Ngoài lo lắng mình cần phải nói sâu hơn nữa, mình cũng cảm thấy một chút ngạc nhiên. Sau đó mình nhìn thấy tin tức về thầy Thích Minh Tuệ, mình mới hiểu rằng tại sao lại có hội viên quan tâm đến Phật giáo và cũng cảm thấy ngạc nhiên hơn nữa. Xin thông cảm một điều là mình thực sự không thấy cách tu hành đồ đà của thầy Thích Minh Tuệ có gì mấy lạ. Có một bộ phim tài liệu Trung Quốc có tên là Công đường cổ sơ dẫn đến giác ngộ, The Ancient Path to Enlightenment. Các bạn có thể miễn phí coi bộ phim này trên YouTube. Cũng có cung cấp phụ đề tiếng Anh. Chúng đó chính là miêu tả rằng ngôi chùa tại Bi Tở ở Liêu Ninh mỗi năm sau ngày 15 tháng 8, nhà sư của họ sẽ đi ra ngoài khổ hành, cũng là giống với thầy Thích Minh Tuệ mỗi ngày chỉ ăn một bữa, đi khất thực, không nhận tiền, không hóa duyên, không cầu xin, thậm chí ăn những đồ ăn đã hư hỏng. Tuy nhiên, cũng có thu hút nhiều người quan tâm, nhưng không chắc có người dựng cơ livestream hay có nhiều người muốn đi cùng với họ trên đường, có tổ chức đoàn vệ sĩ hay không. Tuy nhiên, thầy Thích Minh Tuệ là vất vả hơn, tại vì họ là tập thể hành động, không phải một mình tu hành. Thời gian cũng chỉ có nửa tháng thôi, chỉ đi khoảng 300 km. Dù sao, ít nhất là trên thế giới này, không chỉ có thầy Thích Minh Tuệ có làm theo cách tu hành đồ đà cổ xưa. Thật ra trên nguyên tắc mình cũng không nên xưng thầy Thích Minh Tuệ, nên là ông Lê An Tú, tại vì nhà nước Việt Nam không có đăng ký thân phận nhà sư của ông ấy. Mình cũng không phải đệ tử của ông ấy, chỉ là trên mạng xã hội Việt Nam có nhiều người đều là xưng thầy Thích Minh Tuệ, mình chỉ là theo trend thôi. Thật ra nếu bạn muốn trải nghiệm cách tu hành đồ đà, có thể đi Nhật Bản tham gia hành hương Shikoku, đó là một hoạt động kỷ niệm đại sư Kukai của 1.300 năm trước. Nghe nói nếu có thể hoàn thành hành trình dài 1.200 km và cầu nguyện trong 88 ngôi chùa trên đảo Shikoku, thì nguyện vọng sẽ có thật. Trong hành trình, cư dân ở đây cũng sẽ tiếp đãi bạn. Sau đó cũng có thể lấy tờ bằng chứng, thời gian hoàn thành là khoảng 40 đến 60 ngày. Mình tin rằng nếu bạn muốn livestream toàn quá trình, chắc sẽ không có ai ngăn cản bạn. Ngoài ra, nếu bạn đi Ấn Độ, mình tin rằng cũng sẽ tìm thấy nhiều người khổ hành hơn hẳn. Có lẽ mỗi ngày cả một ngày khổ hành cáp hiện cũng không khó lắm. Có lẽ bạn cũng có thể làm thử livestream bán sản phẩm tương ứng. Ví dụ nếu bạn có cảm ngày khổ hành trong sông Hằng, mình góp ý bạn có thể livestream bán máy lọc nước hay bồn cồn. Mình tin chắc có hiệu quả đặc biệt. Xin đừng hiểu lầm về mình. Mình cũng đồng ý rằng thầy Thích Minh Tuệ là một người đáng ngưỡng mộ. Mình chỉ là không hiểu tại sao đó có thể trở thành một hiện tượng xã hội ở Việt Nam. Nhưng mà đó có chứng tỏ một điều phù hợp với lịch sử Phật giáo. Đối với đại đa số người, sức hút của Phật giáo không phải là những lý thuyết cao siêu, mà là biện pháp tu hành và có khuynh hướng sự phát triển là thế tục hóa. Nội dung tiếp theo là mình tham khảo từ cuốn sách Lịch sử sơ lược về Phật giáo của Albert Conze. Ông ấy sinh năm 1940, chủ yếu được biết đến vì những bài bình luận và phiên dịch về kinh Phật Bát Nhã. Xin để mình nhắc nhớ một chút, trong video nói về hiện tượng khổ, mình đã giới thiệu rằng giáo lý cơ bản của Phật giáo là tìm hiểu ý thức của mình là tạo nên hiện tượng như thế nào, tu hành cho kiểm soát ý thức mình để không bị hiện tượng mê hoặc hay thậm chí không để hiện tượng sinh ra trong ý thức. Đó chính là cảnh giới niết bàn của Phật. Ông Albert Conze có tóm lại lịch sử Phật giáo rất mạch lạc. Đó có 3 giai đoạn. Một giai đoạn là 500 năm. Giai đoạn thứ nhất là toàn 500 năm sau khi Thích Ca Mâu Ni niết bàn, chỉ có phát triển ở Ấn Độ. Mặc dù có phân hóa thành hai nhóm, một nhóm là thần tọa Bộ Nam Truyền, họ là những trưởng lão cao tuổi, từng có đích thân nghe giảng giải của Thích Ca Mâu Ni, cũng là kiên trì giới luận nghiêm kết tăng toàn của thầy Đại Thích Ca Mâu Ni. Một nhóm khác là Đại Chúng Bộ Bắc Truyền, họ là nhà sư thanh niên sau khi Thích Ca Mâu Ni niết bàn mới gia nhập tăng đoàn. Họ hy vọng thỏa hiện một số giới luật để thu hút nhiều tín đồ hơn và mở rộng tổ chức. Dù sao hai nhóm này đều là quan tâm vấn đề về tâm lý, cụ thể là việc phân tích ý thức và kiểm soát ý thức. Những kinh Phật quan trọng nhất đều là biên tập xong trong toàn 500 năm này và mô phạm tu hành là A-la-hán, Arhat, ý là một người không còn khao khát gì nữa, sẽ không còn tái sinh trong luân hồi sau khi qua đời. Đoạn thứ hai là 50 đến 500, Phật giáo bắt đầu quảng bá đến Đông Á và Trung Á và kết hợp với tư tưởng phi Ấn Độ. Vấn đề được quan tâm là bản thể họ, nói đơn giản là tìm hiểu cái chân thực của thế giới và Phật là gì và làm thế nào để thực hiện cái chân thực đó để đạt được sự giải thoát. Trong giai đoạn này, Đại Chúng Bộ Bát Truyền
phát triển thành Phật giáo Đại Thừa, tạo nên hai lý thuyết cơ sở: Trung Quán Tông của Lồng Thủ và Duy Thức Tông. Trong Phật giáo Trung Quốc, hai truyền thống này được coi là Không Tông và Hiếu Tông. Nói nôm na là Không Tông thấy tất cả mọi thứ đều là không, không có thực tại. Còn Hiếu Tông thì là thấy ý nghĩa ý thức thành Phật là thực tại. Và ngoài A-la-hán, Phật giáo Đại Thừa cũng có đưa ra khái niệm Bồ Tát là mô phạm tu hành mới, ý là một người mong muốn cứu tất cả chúng sinh và hy vọng cuối cùng sẽ thành Phật. Đoạn thứ ba là năm 500 đến 1000, Phật giáo suy bại ở Ấn Độ, Trung Quốc và Tây Tạng trở thành trung tâm sáng tạo. Thiên Tông và Mật Tông ra đời, vấn đề được quan tâm chuyển sang về vũ trụ học, thấy rằng việc điều chỉnh và hài hòa với vũ trụ là chìa khóa để đạt được giác ngộ, và có sử dụng nhiều phương pháp ma thuật và huyền bí. Đặc biệt là Mật Tông có kết hợp tư tưởng Siddha của Ấn Độ giáo, đưa ra mô phạm tu hành mới là Mahasiddha, ý là một người hài hòa với vũ trụ, đến mức là không bị bất kỳ ràng buộc nào, dường như có năng lực điều khiển sức mạnh vũ trụ của cả bên trong và bên ngoài bản thân mình. Và sau năm 1000, theo ông Abercrombie, không có tư tưởng mấy đáng kể xuất hiện nữa, và đến bây giờ Thần Đoá Bộ, Thiền Tông và Mật Tông là ba tư tưởng chủ lưu của Phật giáo. Thưa quý vị, lịch sử sơ lược ở trên đã cho thấy rằng theo giáo chủ nguyên thủy của Thích Ca Mâu Ni, nhà sư nên hoàn toàn tập trung tu hành, không nên bị sao lãng bởi cuộc sống thế tục. Đó là vì sao nhà sư không lao động và chỉ dựa vào bố thí của tín đồ. Vì vậy, đó tạo áp lực cho tăng đoàn phải tìm cách thu hút tín đồ bất đa dĩ theo tục hóa, nhưng cuối cùng cũng không thể tránh là suy bại ở Ấn Độ. Bây giờ người ta bảo rằng Thần Đoá Bộ có gìn giữ tư tưởng nguyên thủy nhất của Thích Ca Mâu Ni. Xét lại lịch sử là vì có Sri Lanka làm trung tâm quảng bá, sau đó ảnh hưởng Đông Nam Á, và đó là bắt đầu từ A Dụ Vững sai tăng đoàn hướng Nam đến Sri Lanka, xây dựng căn cứ địa vào thế kỷ 3 trước công nguyên. Khi đó Phật giáo Đại Thừa vẫn chưa phát triển hoàn hảo, cho nên tăng đoàn tự nhiên vẫn là kiên trì giới luận nghiêm kết của Thần Đoá Bộ. Và sở dĩ sau đó Thần Đoá Bộ có thể phát triển vững chắc ở đây là vì Sri Lanka vốn là khu vực văn hóa lạc hậu, chủ yếu là tín ngưỡng nguyên thủy, thiếu truyền thống của tín ngưỡng Ấn Độ giáo. Phật giáo là văn hóa cấp cao mà họ lần đầu tiên tiếp nhận. Vì vậy, một sớm tăng đoàn đã xây dựng căn cứ địa ở đây rồi, thì nhà sư trở thành nghề trí thức mà họ không thể thiếu. Tuy Phật giáo là bắt nguồn từ Đông Bắc Bộ Ấn Độ, tức là Nepal của bây giờ, có tài liệu ghi rằng quý tộc của vương quốc của Thích Ca Mâu Ni có đặc trưng là da màu vàng, có lẽ có lai với người da vàng ở Nepal. Dù sao, sau đó Đông Bắc Bộ Ấn Độ chuyển sang ủng hộ Phật giáo Đại Thừa. Một trong những lý do chính là vì phải thỏa hiệp với truyền thống Ấn Độ giáo ở đây. Thật ra, nói chuẩn hơn, bản thân Phật giáo cũng là phát triển từ truyền thống Ấn Độ giáo. Khái niệm nhân quả và luân hồi đều vốn là tư tưởng của Ấn Độ giáo. Chỉ là trong Ấn Độ giáo là giải thích rằng người ta đầu thai vào đẳng cấp nào trong kiếp này, đó là được quyết định về nhân quả của kiếp trước. Trong kiếp này, người ta phải làm theo nghĩa vụ của đẳng cấp của kiếp này, thì kiếp sau sẽ đầu thai vào đẳng cấp cao hơn. Nói chung là bên vực cho hệ thống đẳng cấp. Còn Phật giáo thì dường như một cái tôn giáo sinh ra từ Ấn Độ giáo, không phải là một văn hóa khác biệt. Đó giải thích rằng sự phân biệt đẳng cấp là ảo tưởng, ý nghĩa cuộc sống nên là tu hành để thoát ra luân hồi, thoát ra đẳng cấp. Nói chung là muốn cải cách hệ thống đẳng cấp. Khi bắt đầu là vì có A Dụ Vững từng lợi bảo hộ và tài trợ, cho nên tăng đoàn mới được phát triển ở khắp nơi. Hoàng gia của Đế quốc Maurya chính là xuất thân từ gia tộc nuôi chim cung, là đẳng cấp thấp. Nhưng sau khi Đế quốc Maurya sụp đổ vào thế kỷ 2 trước công nguyên, không có sự che chở của người thống trị nữa, thì tăng đoàn chuyển sang hợp tác với tầng lớp Ba La Môn của Ấn Độ giáo để duy trì tín đồ. Đó là điều kiện mà kích thích Phật giáo Đại Thừa phát triển. Sự sùng bái Bồ Tát của Phật giáo Đại Thừa chính là kết quả kết hợp tín ngưỡng của Ấn Độ giáo. Ví dụ Văn Thơ Sư Lệ và Phổ Hiền vốn là chỉ hai đệ tử của Thích Ca Mâu Ni, Xạ Lệ Phất và Mục Kiền Liên, nhưng sau đó kết hợp với tín ngưỡng Brahman và Indra của Ấn Độ giáo. Truyền thuyết và nhân vật lịch sử pha trộn nhau. Sau đó, khi Phật giáo Đại Thừa truyền bá đến địa phương ngoài bên Ấn Độ, cũng có hấp thu tín ngưỡng phi Ấn Độ vào tín ngưỡng Bồ Tát. Ví dụ Quan Âm không chỉ có hấp thu tín ngưỡng Shiva của Ấn Độ giáo, cũng bao gồm thần mặt trời Apollo của Hy Lạp, thần biển của phương Nam Trung Quốc. Sau đó lại có Đế quốc Quý Xưng từ thế kỷ 1 đến 3
có muốn từng là tài trợ tăng đoàn, họ là người Trung Á chính phủ phương Bắc Ấn Độ, đó cũng là khiến Phật giáo chuyển bá đến Trung Á, sau đó đi vào Trung Quốc. Nhưng sau khi đế quốc Quý Sơn sụp đổ thì không có đế quốc vĩ đại của Ấn Độ muốn từng là tài trợ Phật giáo nữa. Có nhiều tăng đoàn phải giải tán, kết quả là bị sống sót. Có nhiều nhà sư hoàn tụ chuyển sang làm Bà La Môn của Ấn Độ giáo. Đối với người Ấn Độ, Phật giáo và Ấn Độ giáo vốn là thuộc về một truyền thống giống nhau, cho nên sự chuyển biến này đối với nhà sư là không khó làm và tín đồ cũng không thấy kỳ lạ. Vì vậy đến thế kỷ 7, khi Huyền Trang đi tới phương Bắc Ấn Độ để lấy kinh Phật, đã than thở rằng có nhiều ngôi chùa hoang vắng, Phật giáo đã suy bại ở Ấn Độ rồi. Đến khi Hồi giáo chinh phục Ấn Độ thì tăng đoàn càng thiếu năng lực bảo hộ bản thân mình, vì vậy dường như hoàn toàn bị xóa bỏ, chỉ còn lại ở Tây Tạng và Đông Á. Sở dĩ Phật giáo Đại Thừa có thể vững chắc phát triển ở Tây Tạng và Đông Á, đó cũng là tương tự với lý do mà Thần Đoá Bộ có thể vững chắc phát triển ở Sri Lanka, Myanmar và Thái Lan. Tức là Phật giáo là văn hóa cấp cao hơn đối với họ. Myanmar và Thái Lan thì không cần nói nhiều nữa. Người Miến và người Thái vốn là bộ lạc bên lề của Nam Chiếu Quốc sau khi Nam Chiếu Quốc sụp đổ vào thế kỷ 10. Họ hướng Nam di cư và tiếp xúc với tăng đoàn của Thần Đoá Bộ từ Sri Lanka, cũng là giống như Sri Lanka. Tăng đoàn trở thành người trí thức mà họ không thể thiếu, tại vì họ vốn là không có tầng lớp người trí thức của chính mình. Đến bây giờ ở các địa phương của Thái Lan, ngôi chùa vẫn là nơi mà cho duy trì lực hướng tâm của cộng đồng. Dù sao, nếu theo giáo dụ nguyên thủy của Thích Ca Mâu Ni, tăng đoàn không nên thiết lập Phật tầng, nhiều nhất là phù độ. Nhưng mà bây giờ, Thần Đoá Bộ cũng đã thỏa hiệp với nhu cầu tín đồ, có việc sùng bái Phật tầng, thậm chí cũng là giống như Phật giáo Đại Thừa, có hấp thu tín ngưỡng địa phương, cho nên bây giờ chúng ta coi phim Thái Lan, có thể nhìn thấy nhiều nhà sư sử dụng pháp thuật. Còn Tây Tạng, trình độ văn hóa ban đầu của họ cũng không cao lắm, họ vốn là một xã hội phong kiến, mà do mấy bộ lạc lớn kiểm soát, họ có tôn giáo bản xứ là Bôn giáo, là một tín ngưỡng nguyên thủy shaman, và những shaman có địa vị rất cao, có uy tín dường như quý tộc. Điều kiện cuộc sống của Tây Tạng quá nghiêm khắc, người dân có nhu cầu cao là tìm an ủi trong tôn giáo. Đến thế kỷ 7, đế quốc Thổ Phụng thống nhất Tây Tạng và bắt đầu sai nghề đi học tập ở Ấn Độ. Vì vậy, mấy nhập khẩu Phật giáo vào Tây Tạng khi đó đã là mật tông rồi. Đó là một Phật giáo Đại Thừa có pha trộn rất nhiều với các tu hành yoga của Ấn Độ giáo. Tuy nhiên sau đó mật tông có tiếp tục phát triển ở Tây Tạng, còn ở Ấn Độ, yoga là thuộc về truyền thống Ấn Độ giáo. Khi bắt đầu, nhà vua của Thổ Phụng là từng dùng tăng đoàn để triển khai tập quyền hóa, đó cũng là tương tự với người Miến và người Thái. Tại vì tăng đoàn thiên về dựa vào tài trợ của nhà vua để sống sót, và những shaman của Bôn giáo và quý tộc lớn thì bài trợ Phật giáo. Kết quả là trên mặt chính trị họ có thể áp đặt Phật giáo, nhưng trên mặt văn hóa, những shaman cũng bị thu hút đi học tập Phật giáo, từng dùng nhiều tư tưởng Phật giáo để lý thuyết hóa và hệ thống hóa Bôn giáo. Đến thế kỷ 7, Tây Tạng phân liệt thành nhiều chính quyền địa phương, cũng có xuất hiện nhiều giáo phái Phật giáo, và họ vì muốn thu hút tín đồ cũng là hấp thu nhiều tư tưởng pháp thuật và nghi lễ từ Bôn giáo. Kết quả là biên giới giữa Bôn giáo và Phật giáo càng ngày càng mơ hồ, cuối cùng là không đáng kể. Và trên mặt chính trị, những quý tộc ở các địa phương không có ai nào có thể thống nhất lại Tây Tạng. Nhưng trên mặt văn hóa, khi có xuất hiện một nhà sư có học vấn và tu hành cao thâm thì sẽ khiến nhiều nhà sư khâm phục và thống nhất nhiều giáo phái. Vì vậy, tăng đoàn trở thành lực hướng tâm của người dân Tây Tạng, có địa vị cao hơn quý tộc. Phật sống vốn chỉ là nhà sư lãnh đạo của tăng đoàn, nhưng kết quả là có địa vị bằng với nhà vua. Đến thế kỷ 14, các lỗ phái vì tuân thủ giới luật nghiêm khắc và kiên trì cuộc sống xuất gia, cho nên được người dân ngưỡng mộ, vì vậy trở thành giáo phái lớn nhất. Hai Phật sống của họ, Dalai Lama và Panchen Lama, cũng được Hoàng đế Mông Cổ và nhà Thanh sắc phong, chính thức xác định địa vị độc lập của Tây Tạng trên quốc tế. Dalai Lama thống trị phương Đông, dân số chiếm 90%, Panchen Lama thống trị phương Tây, dân số chiếm 10%. Nhà sư phải tự làm nghề thống trị, đó cũng là một hình thức thể đủ hóa. Nhưng không làm vậy thì không thể duy trì tăng đoàn. Cùng Trung Quốc cũng có biện pháp thể đủ hóa của chính mình. Theo các người truyền thống ở Trung Quốc có 3 tông phái Phật giáo: Tam Luân Tông, Pháp Tầng Tông, Thiên Thai Tông, Hoa Nghiêm Tông, Thiền Tông, Tịnh Độ Tông, Luật Tông và Mật Tông. Thật ra ngoài Thiền Tông và Tịnh Độ Tông, vào bây giờ 6 tông phái khác đã suy bại rồi. Lý do là cách tu hành của họ quá cao siêu,
khó thu hút tín đồ. Phật giáo có một thuật ngữ gọi là pháp môn, có nghĩa là biện pháp cho tu hành. Từng truyền Thích Ca Mâu Ni nói núi buồn của người ta có 84.000, cho nên có đưa ra 84.000 pháp môn. Từng cái đối ứng để hóa giải, cũng có cách nói phân biệt ba pháp môn. Đầu tiên là pháp môn cảm ứng, đó là cách tu hành dễ nhất, chỉ cần chân thành cầu nguyện với Phật. Sau đó là pháp môn phương tiện, đó là khó hơn, phải tụng kinh và lễ Phật, tuân thủ một số giới luật. Cuối cùng là pháp môn cứu cánh, là khó nhất, phải rèn luyện kiểm soát ý thức mình để có giác ngộ vô ngã. Và những 6 tông phái Trung Quốc suy bại chính là vì những mệnh pháp môn cứu cánh, nghiên cứu rất sâu về lý thuyết cơ sở của Phật giáo Đại Thừa. Trung Quan Tông và Duy Thức Tông, mình tin rằng nếu bạn không phải là nhà sư chuyên nghiệp, ít khả năng có thể đọc hiểu, tại vì chúng là chuyên môn giảng giải tại sao hiện tượng trong ý thức của chúng ta là không có thực tại, có logic và suy diễn rất tỉ mỉ. Mình thấy là khó hơn hiện tượng của hiện tại gấp mấy lần. Vì vậy mà dù họ có xuất hiện nhiều nhà sư nổi tiếng, ví dụ Huyền Trang là tổ sư của Pháp Tầng Tông, nhưng đều khó duy trì tông phái, tại vì không có mấy tín đồ tại gia có hứng thú với Phật Pháp cao siêu của họ. Nếu thành Phật phải thông thạo Phật Pháp cao siêu đến thế thì thực sự không có mấy người có năng lực làm được. Kết quả là vì Thiền Tông và Tịnh Độ Tông có đưa ra pháp môn phương tiện cho người bình thường tu hành, cho nên tồn tại lâu dài. Tịnh Độ Tông là đưa ra cách tu hành là niệm Phật A-di-đà, đó có hiệu lực để người đi vào thế giới cực lạc phương Tây. Còn Thiền Tông có cách tu hành là rèn luyện nội tâm mình bằng cách sống cuộc sống hàng ngày một cách tận tụy. Hai cách tu hành ở trên đều không nhất định phải tuân theo giới luật nghiêm khắc và nghiên cứu kinh Phật cao siêu. Ở đây chúng ta có thể nhìn thấy một hiện tượng thú vị của Phật giáo. Nếu nhà sư chỉ tập trung nghiên cứu Phật Pháp mà không tích cực tìm cách giản dị cho người tu giữ hứng thú về việc tu hành, thì sẽ không có tín đồ cung dân tăng đoàn. Cuối cùng tông phái bị biến mất trong lịch sử. Vì vậy đó tạo nên một hiện tượng là trong Phật giáo, một bên có những nhà sư có học vấn thực sự cao thâm đến mức là thầy giáo trần đại học của hiện tại đều phải bái phục. Một bên khác cũng có những tín đồ là có kiểu mê tín hay hỷ hợt. Có thể nói rằng Phật giáo vốn là một tôn giáo dành cho người trí thức. Trải qua 1.500 năm thì phải dung nạp tín đồ của bất cứ trình độ học vấn. Và sở dĩ Phật giáo có phân hóa ra nhiều tông phái, thật ra chủ yếu không phải vì có sự khác biệt giáo lý, mà là vì trong quá trình tuyên giáo, vì muốn thu hút tín đồ, nhà sư chấp nhận huệ căn và nhân duyên của mỗi người không giống nhau lắm, cho nên phát triển ra nhiều loại cách tu hành khác biệt. Vì vậy tạo nên nhiều tông phái khác biệt. Đó là vì sao các tông phái Phật giáo không bài trừ nhau nhiều lắm, tại vì chỉ là biện pháp tu hành có khác biệt. Đó không có nghĩa là tao tông mài sai, đa số giáo lý đều có thể đồng ý nhau, cũng có thể cùng sinh. Dù sao, bây giờ chúng ta có thể nhìn thấy cách tu hành của Thiền Tông có kiểu giản dị. Thật ra đó là một kết quả Trung Quốc hóa, hay nói là đạo gia hóa. Nội dung tiếp theo là tham khảo từ quyển sách Lịch sử Thiền Tông Trung Quốc của nhà sư Ứng Thuận. Thầy ấy là tổ sư của Phật giáo dân gian của Đài Loan. Nhắc đến Thiền Tông, có lẽ người ta sẽ nghĩ đó là bắt nguồn từ Trung Quốc. Thật ra đó là bắt nguồn ở Ấn Độ, sau đó do Bồ Đề Đạt Ma mang đến Trung Quốc vào thế kỷ 6. Đặc sắc là có hấp thu cách tu hành Atman của Ấn Độ giáo, cũng có thể nói đã là thế tục hóa rồi. Cụ thể là thông qua việc ngồi thiền để đạt được cảnh giới vô ngã, từ đó dựng ra đại ngã trong nội tâm, hay nói là Phật tính. Nói chung là Như Lai thiền, không nhất định phải sử dụng lý trí để nghiên cứu hiện tượng là được tạo nên như thế nào trong ý thức. Đó đã là khác biệt với truyền thống của Trung Quan Tông và Duy Thức Tông rồi. Nhưng mà đối với người Trung Quốc khi đó, Như Lai thiền của Bồ Đề Đạt Ma đã quá cao siêu rồi. Đó là vì Trung Quốc vốn là thiếu truyền thống phân tích ý thức và thiếu suy luận trừu tượng. Vì vậy, đệ tử của Bồ Đề Đạt Ma chỉ có thể tận dụng học vấn trừu tượng nhất của truyền thống Trung Hoa để giải thích Phật Pháp, đó chính là đạo gia. Và đến khi Thiền Tông truyền bá đến Giang Nam, có thu hút sự chú ý của nhiều sĩ phu ở đấy, họ thì kết hợp đạo của đạo gia với Bồ Tát của Phật giáo, tạo nên cơ sở độc đáo của Thiền Tông Trung Hoa, đó chính là tu hành trong cuộc sống. Sau đó được quảng bá về đạo Khê Tông của Lục Tổ Huệ Năng. Trong video hồi trước, đó đã là 1 năm rồi, mình có giới thiệu rằng đạo có nghĩa là công đức. Lý thú của đạo gia là chỉ ra rằng nếu một người có thể thoát ra quan hệ tương đối, đó gọi là vô,
không vội vã phán đoán, từng tờ mình phải đứng ở bên cạnh công luận, không tham dự sự việc tranh luận, đó gọi là vô vi. Thì có thể nhìn rõ hơn các sự việc trong luận, cái mà gọi là quan đọc chính là có nghĩa là nhìn nhận quan sát toàn cảnh, sau đó đọc để giải thích thêm nhiều ý nghĩa. Trong các dòng bình thường, đó là chỉ quy luật chính xác của sự việc. Trong các dòng triết học, đó là chỉ nguồn gốc của vũ trụ hay toàn thể của vũ trụ. Vì vậy, cái mà gọi là hợp đạo thì có nghĩa là phù hợp với quy luật vũ trụ. Thiền tông Trung Hoa chính là có hai câu nói là không là bản chất của đạo, không với đạo本, và vô tâm hợp đạo, vô sinh hợp đạo. Đó có nghĩa là vượt qua quan hệ tương đối giữa vợ và ngã, không phân biệt bản thân mình với ngoài vợ và ngoài giấy. Đó gọi là vô tâm. Nói nôm na là tâm mình vô vi. Vì vậy nhìn thấy không tức là toàn cảnh vũ trụ. Vì vậy hòa nhập vào quy luật vũ trụ. Ở đây biện pháp quan sát thế giới của đạo gia được chuyển hóa thành biện pháp tu hành trong cuộc sống của thiền tông. Nói nôm na là trong cuộc sống phải bỏ qua ý thức là mình đang sống, phải vượt qua quan hệ tương đối, không ý thức đấy bản thân mình, cũng không ý thức đấy cuộc sống. Vì vậy mình và cuộc sống hoàn toàn hoặc nhập nhau. Đó là cách sống tận tụy nhất. Ngày bình thường cũng có thể tu hành. Đó có thể giải thích tại sao Phật giáo có thể phát triển ở Trung Quốc. Tại vì đó đưa ra một cách sống có ý nghĩa ngoài bên việc làm quan của nho giáo cho người ta. Không chắc các bạn có thể nghe hiểu giải thích như vậy không? Mình đã hết sức cố gắng rồi. Dù sao, tuy thiền tông mà chúng ta nhìn thấy vào bây giờ là kết quả bị đạo gia hóa. Nhưng đó tất nhiên là phù hợp với nguyên tắc của Phật giáo. Đó là tu hành là cho chuyển hóa ý thức của chính mình để nhìn nhận tính ảo tưởng của hiện tượng. Và đó thì khác biệt với chủ nghĩa khắc kỷ Stoicism. Tại vì có hội viên đặc biệt nêu ra câu hỏi rằng chủ nghĩa khắc kỷ có gì khác biệt với Phật giáo. Hình như chủ nghĩa khắc kỷ là một trend hot trong cộng đồng mạng giới trẻ, cho nên xin để mình nói về một chút. Theo mình biết, đó là dựa theo truyền thống triết học Hy Lạp là một người có trí tuệ là biết sử dụng lý tính ức chế sự ham muốn của chính mình và làm ra lựa chọn chính xác. Chủ nghĩa khắc kỷ có tăng thêm một ý tưởng là nếu lý tính của mình có đủ năng lực nhìn thấu quan hệ nhân quả của sự việc thì sẽ biết những đau khổ mà mình đang chịu là được tạo nên bởi nhân quả mà mình không thể kiểm soát được. Có thể là mình không thể lựa chọn bố mẹ mình, hay sự hèn xui, sự sai lệch của người ta, vân vân. Dù sao, vì không thể kiểm soát được cho nên mình không có trách nhiệm. Nếu mình cảm thấy đau khổ vì nó thì cũng là vô nghĩa. Nói chung, cách tu hành của chủ nghĩa khắc kỷ là phát huy lý tính mình mà không bao gồm chuyển hóa ý thức mình. Đó là điểm khác biệt với Phật giáo. Thưa quý vị, xin để mình chia sẻ một điều là mình thường nhìn thấy có bình luận cho rằng Phật giáo là tốt hơn Kitô giáo vì hòa bình hơn. Thật ra đó là liên quan đến mặt tổ chức, không liên quan đến giáo lý. Có một số trường hợp vì tăng đoàn muốn bảo hộ bản thân mình cũng phải tổ chức quân đội tham gia chiến tranh, ví dụ tăng binh của Thiếu Lâm Tự và Nhật Bản. Bây giờ nhà sư của Myanmar cũng có ủng hộ cách giải quyết bạo lực. Tuy nhiên so sánh với giáo hội Kitô giáo, tổ chức của tăng đoàn là lỏng lẻo hơn, tại vì họ vốn là không quan tâm sự việc thế tục nhiều lắm. Nhưng đó cũng là khiến Phật giáo hiện tại có lên tiếng phải cải cách. Nhắc đến Phật giáo Việt Nam trên quốc tế thì sẽ khiến người ta nghĩ đấy Phật giáo dấn thân Engage Buddhism của thầy Thích Nhất Hạnh và Engage Buddhism thực ra cũng là phiên dịch cho bất cứ cải cách Phật giáo mà muốn có sự quan tâm nhân văn nhiều hơn. Bao gồm Phật giáo dân gian人间佛教của Trung Quốc mà do nhà sư Thái Hư nêu ra vào 100 năm trước. Đó chính là vì muốn thay đổi thói quen Phật giáo Trung Quốc là không quan tâm sự nghiệp công cộng nhiều lắm, chỉ dựa vào bố thí của tín đồ, giống như ký sinh trùng, không có góp phần cho xã hội như giáo hội Kitô giáo. Sau đó được đệ tử là nhà sư Ấn Thuận lý thuyết hóa và được thực tiễn bởi 4 đại tổ chức Phật giáo của Đài Loan, Sư Chi, Phổ Quang, Dharma Rum và Trung Thái Chan. Tuy nhiên trên quốc tế họ là không nổi tiếng bằng Dalai Lama và Thích Nhất Hạnh, tại vì nhà sư của họ không có năng lực giảng đạo và viết bài bằng tiếng Anh. Nhưng họ là tiêu biểu của hiện đại hóa Phật giáo trong vùng tiếng Trung, đặc biệt là Sư Chi, đó là tổ chức từ thiện lớn nhất của cộng đồng người Hoa. Nội dung tiếp theo là tham khảo từ cuốn sách Sư Chi của Đài Loan là Phật giáo dấn thân của Yu Xiang Yao. Có một điều chớ trêu là Phổ Quang, Dharma Rum và Trung Thái Chan đều là thuộc về thiền tông. Còn Sư Chi thì không phải, đó là một phong trào Phật giáo mới là hoàn toàn phát triển ra từ xã hội bản xứ của Đài Loan. Ba tổ chức khác đều là được xây dựng bởi nhà sư từ Trung Quốc di cư đến Đài Loan. Sư Chi cũng có phản ánh đặc sắc xã hội di dân Đài Loan, họ quay chuộng
Pháp Hoa Kính giống như Nhật Liên Tông của Nhật Bản. Coi kiến trúc của họ cũng biết có chịu ảnh hưởng của Nhật Bản rất sâu. Họ có đặc biệt sùng bái Quan Âm, lãnh tụ tinh thần họ cũng là một nữ tu có tên là Chứng Nhiễm. Từng chuyện khi thầy chưa xuất gia, mẹ cô bị ốm rất nặng. Cô cầu nguyện với Quan Âm rằng nếu mẹ khỏe lại thì cô sẽ trở thành người ăn chay. Sau đó cô có giấc mơ là Quan Âm đưa thuốc cho cô và mẹ cô cũng thực sự khỏe lại. Đó thể hiện rằng Sư Chi có mang màu sắc của tín ngưỡng dân gian của Quan Âm ở Đài Loan. Dù sao, thầy sư của Chứng Nhiễm là nhà sư Ứng Thuận. Ứng Thuận là người Trung Quốc di cư đến Đài Loan. Nhưng mà Chứng Nhiễm chỉ có kết hợp lý niệm Phật giáo dân gian của Ứng Thuận, nhưng không có tiếp tục phát triển lý giải Phật pháp của Ứng Thuận. Thậm chí có thể nói chung, Sư Chi không quan tâm nghiên cứu Phật pháp mà là chỉ quan tâm làm từ thiện. Đó là kết tu hành thế tu hơn thiền tông. Nhà sư Chứng Nhiễm sinh năm 1937, lớn lên trong một gia đình địa chủ giàu có. Khi 27 tuổi, chính thức xuất gia. Khi bắt đầu, thầy đã quyết tâm không sống theo tăng đoàn truyền thống là chỉ dựa vào bố thí của tín đồ. Thầy cùng với mấy đệ tử bán thợ thủ công tự làm. Sau đó vì nhìn thấy có ngày vì không có tiền cho nên không được chăm sóc trong bệnh viện, cho nên lại quyết tâm xây dựng bệnh viện giúp đỡ người nghèo. Thầy thuyết phục mẹ quyên góp mua đất, sáng lập tổ chức Sư Chi, sau đó tín đồ càng ngày càng nhiều, thu hút nhiều người quyên góp, cũng thực sự thành công xây dựng bệnh viện Sư Chi ở Hoa Liên và phát triển nhiều phòng ban từ thiện. Người ta nói rằng nếu Đài Loan xảy ra động đất, Sư Chi là tổ chức đầu tiên đi đây hiện tượng. Nhà sư Chứng Nhiễm tất nhiên là một lãnh tụ rất charisma, nhưng ít có lý giải Phật pháp một cách sâu sắc mà là đưa ra nhiều tình tư ngữ. Tuy Wikipedia tiếng Việt không có giới thiệu cả nhà sư Chứng Nhiễm và tổ chức Sư Chi, nhưng tính tư ngữ có phiên dịch tiếng Việt mình thấy có một chút kỳ lạ. Tính tư ngữ là châm ngôn về cuộc sống dựa trên Phật pháp, có lẽ đó sẽ khiến một chút tranh cãi, vì đó có tinh thần nhập thế quá nhiều. Ví dụ cho rằng tinh thần của Bồ Tát vĩnh viễn hòa nhập trong tinh thần của chúng sinh, phải làm cho tinh thần Bồ Tát vĩnh viễn tồn tại ở thế gian, không thể chỉ lý luận xuống. Lòng từ bi và nguyên lợi chỉ là lý luận, còn sự phục vụ chúng sinh mới là sự biểu đạt thực tế. Chúng ta hãy biến lòng từ bi vô hình thành sự phục vụ vĩnh viễn kiên cố, thực sự có tinh thần thiết thực. Họ là những mẹ làm thiện của từ thiện mà không phải người thiện của thiện tông. Không chỉ là vậy, cái tổ chức của họ là tương tự với doanh nghiệp hiện đại nhiều hơn tăng đoàn. Tuy Sư Chi có chi nhánh ở 56 quốc gia, thu nhập một năm có 0,3 tỷ đô, nhưng thành viên chỉ có 100.000 người thôi. Tại vì nếu muốn trở thành thành viên, trừ phi bản thân mình có thể quyên góp nhiều tiền, thì phải thành công thuyết phục 30 người quyên góp. Đó là thử nghiệm mọi người có đủ khả năng và lòng chân thành để đóng góp cho tổ chức hay không. Sau khi trở thành thành viên rồi, cũng phải làm tình nguyện viên toàn thời gian. Sư Chi có một nguyên tắc là học trong làm, và thành viên có giấy luận là đừng làm mấy điều. Giết sinh vật có chi giác, trộm cắp, hành vi tình dục sai trái, nói dối, uống rượu, hút thuốc, hoài nhai trộm, cờ bạc, hành vi không hiếu thảo, vi phạm luật giao thông, tham dự cuộc biểu tình hay hoạt động chống chính phủ. Và đại đa số thành viên của Sư Chi đều là người đô thị hoặc có tộc nghiệp trường đại học, hầu hết không có người nông thôn. Nếu muốn làm tình nguyện viên thì phải trải qua chương trình đào tạo dài 2 năm, sau đó sẽ được phân công vào các phòng ban tương ứng dựa trên kỹ năng. Có một thầy giáo của trường đại học Harvard có tên là Herman Leonard có chỉ ra rằng tổ chức Sư Chi có đặc trưng là rất phân quyền và nhiều niềm tin cho tình nguyện viên. Trong nhiều trường hợp, tình nguyện viên có thể tự quyết định các hành động mà không cần báo cáo cho trung ương. Đó có kích thích họ càng thêm động lực hy sinh thời gian và sức lực của chính mình. Cũng có một điều đáng chú ý là thực ra có nhiều thành viên trong đó không chỉ tin vào Phật giáo thôi, cũng không chỉ tham gia hoạt động của Sư Chi thôi. Nói nôm na là họ là tự đánh giá dựa trên họ có góp phần bao nhiêu cho xã hội và tín ngưỡng của họ có sùng đạo như thế nào thì không quan trọng lắm. Đó là cách tu hành thế đủ nhận. Nhưng mà mấy bạn chú ý, đó không có nghĩa là họ không có sự theo đuổi tâm linh. Tại vì trong tuy mạo của thành viên, nhà sư Chứng Nhiễm là giống như Bồ Tát súng. Sự đóng góp vô tư của họ thực sự là vì từ nhà sư Chứng Nhiễm cảm động. Ở đây chúng ta nhìn thấy một hiện tượng thú vị. Vì có nhà sư Chứng Nhiễm, Sư Chi có thể hiện tính thiên liêng tôn giáo,
nhưng hành động của toàn tổ chức thì là rất thái độ. Mà tính thiêng liêng của chứng nghiêm cũng không phải là vì thầy thông thạo Phật Pháp mà là vì có hành động thiết thực. Thầy là nhà sư duy nhất tự mang tiền để xây dựng tổ chức, và vì cuốn sách bán rất chạy, thậm chí đôi khi có tiền tờ lì xì từng thần cho thành viên, không dựa vào bố thí của thành viên để sống sót. Các bạn có thể tự phán đoán Phật giáo thái độ đánh mất này là tốt hay xấu. Tương truyền trước khi Thích Ca Mâu Ni Niết Bàn có dự đoán rằng Phật Pháp sẽ suy bại, có lẽ đó là dự kiến rằng Phật giáo phải thoát hiệp với nghệ tục. Không cha trong tương lai tính thiên liêng và tính thái độ của Phật giáo vẫn được giữ cân bằng ở giữa nhà sư và nghệ tục hay không, hay là tính thái độ cuối cùng sẽ hoàn toàn thay thế tính thiên liêng.